vì sao độ ta không độ nàng. Hoa sen đại chết hồi đi tới tuổi nước có mừng hồn trời đang trời cải nọ anh ta bị địa khí quân công cải nhỏ địa bảo đáp cải biến đại nội sau khi trời này phụ nữ có yêu một nhạc sơ nợ nhạc lạc sơ không thể yêu mấy lần nhạc sơ lên thời trời một nội nhạc sơ bị lăng cánh nhạc sơ sắp chết cả cớ nhạc sơ cả hy sinh bản thân mình cuối cùng cái trời thành hoa sen nhà sơ lắp bẩn vì gửi gân nhà sơ gần nghĩa là ta quan trọng nên kiến nhau đối với nhà sơ đổi đèn âm nhạc rất hay hồ trời đằng sau tắt cầm tân rồi thời với nick nhỏ bạn yêu thích âm nhạc. Xin chào. Tôi họ Lỗ, tên là Bùi Tuấn, nhà tôi ở Tân Trúc. Tân Trúc có gió mát và bánh canh ngon. Tôi thích ăn thịt bò xào và cá hớp. Vì sở thích của tôi là nghe nhạc và ca hát, cho nên tôi thích hình thức thi giá kỳ. Tôi thi giá kỳ không là ca hát, nhưng khi tôi học bài hát thì được nghe nhạc. Bài hát là Ba Kẻ Không Nghe, Nguyễn Hải Phong. Lời bài hát ấm áp lắm. Bây giờ tôi muốn ca hát một tiết khúc cho bạn. Khi nghe nhạc công nghe nhạc hương, khi nghe nhạc công là dòng sông, công là cảm thông, là cảm động. Nằm giữa công trời mê mông, nhớ bà dư lực giữa bà công thơ bé. Đôi khi là giữa hè đầy gió, đôi khi là vui tua đầu nó, ba là nỗi buồn vì ba cầm lặng hồi xuân ông dài ba lóng lên sức mại phi thường. Bà bác sử nghe bài hát này chứ? Tên bài hát là gì? Tôi sợ tiếng là bài hát này là Sống Dấu. Tôi thích bài hát này quá. Hồng trần chính lối gãy đai hoa, lời em trong phát say từng ngày thơ, em còn mù mơ đến khi em thở. Là người ai đâu có hay, một ngày khi vô gãy bay từng người yêu có thành người dân đến khi ta thử xứng nhà. Thứ em vừa vai nhú nhùi lối mang hoa bay đen, thở sao mùi da ính hư vương vương mãi bên thề. Lời yêu dấu cố tình mỗi ngày thật lâu, trời trời bên mau anh nhớ em. Chính ghé về vương cố đôi sao trắng sóng phù thế. Em ơi từng xa cãi đôi trông cố níu em về. Bình yên trên mái nhà nhưng đời ngỡ sao em còn bên ai có phải không. Trời ban ân sáng ngàn tháng tư bề, sáng ai về trong lối. Người mang kia nắng kinh cỡ sao còn tạm đôi. Mừng mai em lỡ bấm lá chân lời thay lối. Nhưng về ai, người chẳng khiến em lên.
và hết sức hay. Tôi hy vọng một ngày nào đó tôi có thể đến Việt Nam chơi. Tôi muốn đến thành phố Hồ Chí Minh. Tôi muốn ăn về Việt Nam và nếm giảm và bà Tông. Khi nghe nhạc con nhẹ nhàng hơn, khi nghe nhạc con là dòng sông, con là cánh đồng, là cánh đồng. Nằm giữa khoảng trời mênh mông, như bà dù lúc xưa bà còn thơ bé. Đôi khi là chưa hè đầy gió, đôi khi là vui đùa đầu ngõ. Bà là nỗi buồn, là nỗi buồn, vì bà cảm lạnh hơi sương. Ông dạy bà lớn lên sức mạnh phi thường. Xin chào mọi người, tôi tên là Hoàng Tử Minh. Hôm nay tôi sẽ học một bài. Tên bài hát là Nhớ Là An. Nhớ là an thì anh sẽ dành cho em như này hạnh phúc. Nhớ là an thì anh sẽ nắm tay em không bao giờ buồn. Anh sẽ không là bên con, anh sẽ không bao giờ đi về. Anh sẽ cùng là tạc lỡ để cho em tháng ngày tình yêu. Anh sẽ còn là bên con, anh sẽ không bao giờ như thế. Anh sẽ cùng là tạc lỡ cho em tháng ngày tình yêu. Nếu là ai thì ai sẽ dài nhiều thôn đến em mỗi ngày. Khi ban đêm để buông xuống, anh sẽ giữ em giao nguyện mơ. Anh sẽ như là tà gió, làm em quên hết bao muôn phiền. Anh sẽ nâng niu phần tay anh, không để em buồn này xa anh. Trong chung hình vật chân ăn sau nghìn mộng nghỉ lĩnh cao ăn giấc tay mẹ cao lạc vô em lên kỳ bạc mai lâu xa tìm qua hên sao nếch chân quét mộng không thể thiếu anh trong lối. Tình của em trao trong đâu nghỉ cố tình sơ. Hồ ưu khổ mi cay trong lâu anh vang lòng trong tình. Trong đêm mai anh nách lên sau tám bạc dài. Chào lên khu lạc tên phai trong nông chích đến đêm u phiền lọc nước xa. Nơi lên tên trong